Alo, chào các bạn, chào mọi người. Hôm nay mình lên mạng và mình ngồi nói chuyện hot lung tung một tí, hot về nhiều cái. Mình lại nói về cái chuyện là kê loa thế nào cho nó đúng cách. Bởi vì phòng hẹp sẽ kê khác nhau và phòng rộng cũng sẽ kê khác nhau. Và trong âm ly thì nếu các bạn có cái phòng rộng hơn một chút thì quá là tuyệt vời. Nó phải từ 16 mét vuông cho đến 20 mét vuông là rất là đẹp luôn. Và nếu tốt hơn nữa thì là 25 mét vuông sẽ giảm được cái độ méo của âm thanh rất là nhiều luôn. Mình không nói ở đây về cái chuyện tiếng vang, nhưng mà mình nói về cái chuyện độ méo của âm thanh rất là nhiều. Bởi vì cái phòng hẹp á, thì âm thanh đầu tiên nó sẽ thoát ra khỏi loa và nó đi va vấp vào ngay tường và nó lại phản lại rồi lại phản đi, rồi lại phản lại. Nó tóm lại là nó bị vấp quá nhanh khi mà cái phòng nó quá hẹp và nó bắn lung tung ở trong cái phòng, thành ra cái âm thanh nó không được thật, không được tròn. Và trong âm thanh thì tất cả mọi thứ thì cái gì cũng vậy, đều có một điểm chung. Tất nhiên là mỗi người thì sẽ có một cái gu nghe khác nhau. Người thích nghe bass nhiều, người thích nghe bass ít, người thích nghe bass bổng hơn, bass gọi là bass cao, người thích nghe bass thấp, người thích nghe chép, người thích nghe loa chung. Nói tóm lại là rất nhiều, nhưng mà gu bạn trẻ thì thích nghe là bass nhiều. Cái nhạc gọi là nhạc sàn. Tuy nhiên thì trong tất cả các loại âm thanh thì đều có một điểm chung duy nhất thôi, đó là âm thanh phải hay. Vì thế muốn âm thanh phải hay thì các bạn đầu tiên sẽ phải không bị méo, bởi vì đã méo rồi sẽ không hay. Mà bị rền quá, bị vang quá cũng vang, mà một số người sẽ thích nghe cái đuôi âm thanh nó vang rền rất là dài, vang dài như vậy, nhưng mà các bạn tưởng hay nhưng không, thật ra là không hay. Bởi vì chỉ nghe 1-2 hôm là sẽ chán, như là chán phẻ chán ngấy ra luôn. Bởi nó chỉ có duyên ở ngay cái phút đầu tiên là rền vang rền dài là ngay cái phút đầu. Nhưng mà thực ra trong cái âm thanh vang có hàng trăm kiểu vang, chứ không phải chỉ có một kiểu vang. Vang cả trăm kiểu luôn, chứ không phải chỉ có một kiểu đâu. Nhưng mà vang dài, vang ngắn, vang cách quãng và vang gần, vang cách quãng xa và vang cách quãng gần, vang nhiều lượt, vang ít lượt, nó tóm lại là rất là nhiều luôn. Ở đây cái phòng của các bạn nó hẹp thì dẫn đến là cái độ vang của nó là nó quá gần luôn. Nó âm thanh chưa đi đã húc, nó húc rồi nó lại còn húc vào chỗ khác nữa nó phản lại, thành ra âm thanh nó không được chuẩn. Cho nên người ta mới cần phòng rộng. Tuy nhiên thì phòng hẹp vẫn có thể cải thiện được, chứ không phải là không. Cho nên mình nói vào đây về cái chuyện là phòng hẹp, phòng rộng. Và vấn đề là kê loa như thế nào thì hôm trước mình có đưa ra cái thông số như sau. Các bạn sẽ kê cách đường sau tường. Nếu các bạn muốn tăng lên một chút bát nhưng mà bát kiểu như là bát vang thì cảm giác nó nhiều bát hơn, thì các bạn kê lùi ra đằng sau tường, sát tường một chút. Nếu các bạn muốn âm thanh chắc hơn, bát chắc hơn thì các bạn kê xa tường phía đằng sau và bên hông nữa là phải 40 phân trở lên đến 80 phân. Thứ hai nữa, cái độ cao của bát và chép cực kỳ quan trọng. Bởi vì nếu các bạn kê cái loa cao quá thì nó sẽ không hay, mà các bạn sẽ kê cái loa độ cao của loa chép sẽ ngang với tai của các bạn và ngồi nghe là hay nhất. Nhưng mà bởi vì có những lúc các bạn sẽ nằm, rồi cũng những lúc bạn bò để nghe, chứ không phải lúc nào các bạn cũng, rồi có lúc bạn đứng để nghe, rồi có lúc bạn ngồi để nghe, thì hầu như là đa số là ngồi nghe với lại nằm nghe, thì các bạn sẽ giảm xuống, tính từ loa chép trở xuống mặt sàn 1,2 m là đẹp. Tuy nhiên thì để cải thiện phòng hẹp thì sẽ có ở đây sẽ có hai vật liệu. Vật liệu thứ nhất là hút âm và vật liệu thứ hai là tán âm. Hút âm hay là
nói đúng hơn đó là cái vật liệu giảm bớt tiếng vang. Thì cái vật liệu giảm bớt tiếng vang thì có rất là nhiều, nhưng mà nếu các bạn bỏ quá nhiều vào vật liệu giảm bớt tiếng vang thì lúc này âm thanh sẽ vô cùng đục luôn, sẽ không còn tiếng vang, và tiếng ờ, âm trung cũng như âm check sẽ không có được hay, không cao, không trong và bị đục. Cho nên các bạn sẽ không phải là bỏ quá nhiều vật hút âm. Và vật hút âm là cái gì và vật tán âm là cái gì? Hút âm là những thứ nó có thể người ta gọi là giảm âm, hay là hút âm, giảm bớt âm thanh. Thì ở đó các bạn sẽ có những cái tấm mút, tấm xốp, và các bạn lên mạng gõ Google là sẽ tra ra được cái tấm hút âm nó như thế nào luôn. Các bạn treo một tấm rèm dày thì cũng là hút âm, cũng là hút âm, nhưng mà bên cạnh hút âm sẽ phải có tán âm, chứ không phải cái gì các bạn hút âm hết thì nó còn đầu âm thanh và chỉ nghe âm thanh rất là đục và cũng chưa phải là hay.